hoàng tử của nước và công chúa của biển chẳng lẽ không phải do trời tác hợp sao chúng ta dựa vào nhau tâm ý tương thông ta vẫn luôn ở bên cạnh ngươi mà ngươi cũng vĩnh viễn bảo vệ ta ta tin tưởng chúng ta sẽ là vĩnh hằng anh nghĩ sao thanh ly tử vong cùng tân sinh bạn đang nghe tại truyện chấm audio đã có lỗi xảy ra trong quá trình lấy tét chương một cuối cùng hóa hình rồi bạn đang nghe tại truyện chấm audio. Đã có lỗi xảy ra trong quá trình lấy tét. Chương 02 Rời đi cung điện. Bạn đang nghe tại truyện chấm audio. Đã có lỗi xảy ra trong quá trình lấy tét. Chương 03 Thủy Thanh Ly Bạn đang nghe tại truyện chấm audio. Đã có lỗi xảy ra trong quá trình lấy tét. Chương 04 Dần dần đến gần bạn đang nghe tại truyện chấm audio. Đã có lỗi xảy ra trong quá trình lấy tét. Chương 05 Hủy diệt Bạn đang nghe tại truyện chấm audio. Đã có lỗi xảy ra trong quá trình lấy tét. Chương 06 Đồng ý gia nhập vào. Bạn đang nghe tại truyện chấm audio. Đã có lỗi xảy ra trong quá trình lấy tét. Chương 7 Thập giai Bạn đang nghe tại truyện chấm audio đã có lỗi xảy ra trong quá trình lấy tét. Chương 08 Xem bình xưng, tư thiết lập. Bạn đang nghe tại truyện chấm audio. Đã có lỗi xảy ra trong quá trình lấy tét. Chương 09 Trợ công Bạn đang nghe tại truyện chấm audio. Đã có lỗi xảy ra trong quá trình lấy tét.